tỉnh Niigata được thiên nhiên ưu ái ban tặng nhiều cảnh đẹp. Một trong số đó chính là công viên Yahiko, nơi du khách có thể thong thả đi bộ dọc theo những lối nhỏ và thả mình trong sắc màu của mùa thu. Công viên Yahiko rộng 160.000 m², có nhiều cảnh đẹp, suối và đặc biệt là cỏ hoa theo bốn mùa. Công viên là một trong những điểm ngắm lá đỏ đẹp nhất ở Nhật Bản. Cầu Kangetsukyo bắc qua dòng suối, hai bên là những hàng phong rực rỡ, là điểm đẹp nhất trong công viên. Qua cây cầu này là Momijidani, hay thung lũng của những cây phong lá đỏ. Ở đây, những tán lá rơi theo gió và cây cầu nổi bật tạo nên một khung cảnh vô cùng lãng mạn và quyến rũ.